Xin kính chào quý vị, tôi là Vân Trường. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường tôm của Vietjet số phát hành tháng 7 năm 2024. Và hôm nay chúng tôi sẽ trao đổi với bà Kim Thu, một chuyên gia về thị trường tôm. Chủ đề buổi trao đổi ngày hôm nay sẽ là vượt khó nửa đầu năm, doanh nghiệp xuất khẩu tôm nỗ lực tăng tốc vào nửa cuối năm. Thưa bà Kim Thu, ngành tôm đã trải qua nửa đầu năm 2024. Xin bà cho biết tình hình xuất khẩu tôm trong nửa đầu năm như thế nào? Nửa đầu năm nay, xuất khẩu tôm của cả nước đạt 1,6 tỷ đô la, tăng 6%. Xuất khẩu tôm sau khi giảm nhẹ trong tháng 5 đã tăng trở lại trong tháng 6. Xuất khẩu tôm trong tháng 6 đạt 344 triệu đô la, tăng 5% so với cùng kỳ năm ngoái và cũng ghi nhận tăng cao hơn so với tháng 5 trước đó. Kết quả này cũng là cái nỗ lực của các doanh nghiệp xuất khẩu tôm Việt Nam trong bối cảnh ngành tôm còn đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Vâng, vậy trước những thách thức như vậy thì doanh nghiệp đã có những chiến lược gì để vượt khó và khuyến nghị của bà là gì thưa bà? Ngành tôm đang phải đối mặt với hai vấn đề lớn, đó là giá tôm xuất khẩu sang các thị trường thấp do phải cạnh tranh với Ecuador, Ấn Độ. Vấn đề nữa là dịch bệnh trên tôm nuôi diễn biến phức tạp, chưa được khắc phục nên là có khả năng gây thiếu nguyên liệu tôm trong nửa cuối năm 2024. Bên cạnh đó thì giá tôm nguyên liệu tại các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long có xu hướng giảm kể từ tháng 5 đến nay. Một trong số những nguyên nhân là do cung vượt cầu, trong khi tôm từ Ấn Độ, Indonesia, Ecuador chào giá thấp. Một vấn đề nữa đó là cước tàu tăng đột biến từ 40 đến 60%, do đó là tàu phải đi đường vòng để tránh các cái khu vực chiến tranh xung đột. Ngoài ra thì nhiều nước thu gom container rỗng để dự phòng xuất khẩu khiến cho giá thuê tăng vọt. Chi phí vận chuyển tốn kém khiến cho lượng hàng xuất khẩu giảm sút. Vâng, vậy trước những thách thức như vậy thì doanh nghiệp đã có những chiến lược gì để vượt khó và khuyến nghị của bà là gì thưa bà? Đối mặt với nhiều khó khăn thì các doanh nghiệp xuất khẩu tôm luôn chủ động có chiến lược cho riêng mình. Ví dụ như thị trường Hoa Kỳ tuy có sức tiêu thụ lớn, thế nhưng mà tôm Việt lại gặp bất lợi trong cạnh tranh với tôm giá rẻ đến từ Ecuador và Ấn Độ. Và gần đây là giá cước vận tải tăng mạnh. Do đó, hầu hết các doanh nghiệp đều giảm tỷ trọng xuất khẩu vào thị trường này, tập trung cho thị trường gần hơn như Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, Trung Quốc, hay tập trung nhiều hơn cho thị trường nội địa. Có doanh nghiệp thì chủ động về hoạt động nuôi, có giải pháp riêng về nuôi và thu hoạch để bán được giá tốt hơn. Doanh nghiệp xuất khẩu tôm của ta cũng rất năng động, tích cực trong nghiên cứu các mặt hàng mới, hàng chế biến sâu, tìm kiếm khách hàng mới. Bên cạnh đó, luôn tự hoàn thiện mình để đáp ứng các cái yêu cầu của các hệ thống phân phối cao cấp. Theo tôi, doanh nghiệp luôn cần phải đa dạng hóa thị trường, đồng thời tăng cường xuất khẩu vào các thị trường mới, hoặc hướng đến và mở rộng đẩy mạnh phát triển thị trường nội địa. Vâng, vậy thì bà nhận định như thế nào về tình hình xuất khẩu tôm vào nửa cuối năm nay? Theo quy luật thị trường, kể từ quý 3 trở đi là giai đoạn các nhà nhập khẩu tăng cường mua vào để chuẩn bị nguồn hàng cung ứng cho các dịp lễ Tết cuối năm. Do đó, giá tôm từ quý 3 trở đi nhiều khả năng sẽ được cải thiện tốt hơn so với hiện tại. Tuy nhiên, cũng khó có khả năng tăng mạnh. Nửa cuối năm nay, kỳ vọng các thị trường nhập khẩu chính sẽ có tín hiệu tốt hơn, các vấn đề tồn kho và khó khăn vận tải sẽ giảm bớt, nhu cầu sẽ phục hồi và giá sẽ tăng trở lại. Nếu tất cả sự kỳ vọng diễn ra theo kịch bản có lợi cho con tôm thì mọi thứ sẽ thay đổi theo chiều hướng tốt hơn, đảm bảo mục tiêu về đích của ngành tôm năm 2024. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin nhận định thị trường tôm của Vietjet ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị.